Triệu Lệ Dĩnh thông minh, xinh đẹp và tài năng, cô luôn ủng hộ Phùng Thiệu Phong thành công trong sự nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh thực sự là hình mẫu của một câu chuyện thành công bình dân, một trường hợp may mắn đến khó tin. Ai có thể ngờ rằng một cô gái sợ nghèo ở nông thôn lại có thể bằng ý chí và nghị lực phi thường vươn lên từ sân khấu cuộc thi tài năng để trở thành nữ thần quốc dân. Cuộc đời cô như một bộ phim thần tượng, thậm chí còn kịch tính hơn cả kịch bản, khiến cư dân mạng phải thốt lên, diễn biến này còn hay hơn cả tiểu thuyết truyền thể. Nhưng không ai ngờ rằng cuộc hôn nhân của họ chỉ 3 năm sau ngày cưới lại kết thúc đột ngột như vậy. Sự nghiệp của cả hai đã trải qua một bước ngoặt lớn, tạo nên một cơn lốc cảm xúc khiến công chúng say mê. Câu chuyện về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, dù nhìn nhận theo cách nào cũng gợi lên những khía cạnh đa dạng của bản chất con người. Một số người hâm mộ bị ám ảnh bởi mối quan hệ này, một số người quan sát bình thường thì khó chịu, và những người khác thì thẳng thắn lên tiếng, trực tiếp kêu gọi hòa giải. Nhưng thành thật mà nói, dạo này, một người tập trung vào sự nghiệp trong khi người kia dường như đang ở chế độ không làm phiền, không hề quan tâm đến việc hòa giải. Vậy thì việc gây kịch tính để làm gì? Phùng Thiệu Phong hoặc vướng vào vô số tin đồn hoặc biến mất một cách bí ẩn khỏi công chúng, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại là một nữ chính quyết tâm theo đuổi sự nghiệp. Hoàn cảnh của họ rõ ràng là khác biệt, ngay cả khi con trai họ đóng vai trò mai mối, những mối quan hệ gượng ép cũng chẳng bao giờ ngọt ngào, và ai cũng thấy rõ điều đó. Gần đây, anh Phùng đã cho ra mắt bộ phim mới, Mặt Trời Mọc Giữa Trời Cao. Bộ phim đã mang về cho Tân Chỉ Lôi một giải thưởng, và anh thậm chí còn xuất hiện trong phim. Nhưng chẳng phải anh chỉ là một nhân vật phụ sao? Ngược lại, hãng phim của cô Triệu đã ngay lập tức đặt lịch chiếu phim để ủng hộ Tân Chỉ Lôi, không trực tiếp đến xem nhưng vẫn dành cho cô sự ủng hộ nhiệt tình. Cư dân mạng lập tức cảm nhận được sự thay đổi của tình hình, liệu cuộc hôn nhân của họ có còn nồng ấm? Thực ra, có lẽ cư dân mạng đang suy nghĩ quá nhiều. Triệu Lệ Dĩnh đã là một nữ chính trong sự nghiệp và chẳng còn quan tâm đến những lời đồn đại vụn vặt nữa. Phim được hỗ trợ bởi Tân Chí Lôi, vậy còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Thành thật mà nói, đây chỉ là một dự án phụ không nhắm đến chồng cũ của cô. Động thái này khiến cư dân mạng hy vọng vào sự hòa giải cảm thấy thất vọng khôn nguôi, nhưng thực tế là muốn nghĩ sao thì nghĩ, thực tế không thay đổi. Từ mưu mô thường được những người thích buôn chuyện ưa chuộng. Hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, ngay từ khi mới ra mắt ai cũng nói cô ấy đang leo lên nấc thang xã hội. Cô xuất thân từ một vùng quê với thu nhập khiêm tốn, ngay cả mẹ cô cũng không đủ khả năng chu cấp cho sự nghiệp diễn xuất của cô. Cuối cùng, cô đã tự lực cánh sinh, từ tiếp viên hàng không lên làm nhân viên bán hàng, chật vật vượt qua các cuộc thi tìm kiếm tài năng để bước vào ngành giải trí quả thực không hề dễ dàng. Nhưng ai nhìn kỹ hơn đều biết rằng vào thời điểm cô trở thành ngôi sao hàng đầu, cô và Phùng Thiệu Phong hoàn toàn không có quan hệ họ hàng. Sau vai diễn đột phá trong Lục Trinh truyền kỳ, cô nhận được vô số lời mời đóng phim và truyền hình, giờ đã là một nữ minh tinh, có năng lực độc lập và tự lập. Còn Phùng Thiệu Phong lúc bấy giờ thì sao? Anh vẫn đang hẹn hò với Nghê Ni, không phải là một chiêu trò leo thang địa vị. Thay vào đó, điều đó chứng tỏ Triệu Lệ Dĩnh dựa vào các mối quan hệ và nguồn lực của bản thân. Nhưng trước khi cô hẹn hò, chẳng ai nói gì về những màn kịch thường thấy. Khi hôn lễ của họ được công bố, cả mạng xã hội xôn xao, một nữ thần hàng đầu và một nam thần nổi tiếng, một cặp đôi hoàn hảo. Sau khi con của họ chào đời, mạng xã hội của mọi người bùng nổ, đây là một chuyện tình cổ tích. Đáng tiếc, nó đã kết thúc sau 3 năm, một cách rõ ràng và dứt khoát. Về lý do tại sao họ từ chồng sang vợ, cặp đôi không nói rõ, nhưng cư dân mạng đồn đoán chắc chắn họ sẽ đào sâu vào sự khác biệt về hoàn cảnh gia đình và sự nghiệp quá tham vọng của người phụ nữ. Có người nói cô kết hôn vì sự nghiệp, có người lại nói cô không theo con dâu trong gia đình họ Phùng, và những tin đồn về mối bất hòa giữa mẹ chồng và con dâu đang lan truyền. Ở một góc độ khác, Triệu Lệ Dĩnh đã phải chịu đựng gian khổ từ nhỏ, và đây là một cơ hội hiếm có, cô không thể để nó trôi qua một cách dễ dàng. Trong bộ phim, nữ chính thức tỉnh, làm sao cô có thể không dốc hết sức mình? Sự nghiệp là trên hết, không chỉ là một khẩu hiệu đối với cô, nó gần như là một bản năng. Phùng Thiệu Phong, vốn quen với xuất thân giàu sang, có lẽ mong muốn một người vợ dịu dàng và luôn ủng hộ mình, có lẽ chịu ảnh hưởng từ những giá trị của mẹ anh. Sự khác biệt giữa hoàn cảnh của họ dần trở nên rõ ràng. Sự chênh lệch về địa vị xã hội gần như đã trở thành một chân lý cuộc đời. Sau khi kết hôn, mẹ chồng gây ra đủ thứ rắc rối, trong khi vợ lại vô cùng bận rộn. Mối quan hệ của họ ngày càng xa cách, xét cho cùng, tình cảm đâu phải lúc nào cũng hòa hợp. Khi nói đến chuyện ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một tuyên bố lạnh lùng, thẳng thắn và không hề có dấu hiệu của hòa giải tình cảm, trong khi Phùng Thiệu Phong có vẻ hơi chán nản. Cư dân mạng còn bình luận rằng sự nghiệp của người vợ thăng tiến chóng mặt với hàng loạt hợp đồng quảng cáo và phim ảnh,
như thể cô ấy được trao cho một mật mã gian lận, trong khi Phùng Thiệu Phong thì bị bủa vây bởi những bê bối và lời hứa suông, không có thành tựu thực sự nào. Anh thường xuyên bị chụp ảnh ăn tối với những người phụ nữ lạ, những tin đồn tình cảm của anh thì vô tận, và bất kỳ lời đồn nào anh nhận được đều hoàn toàn dựa trên tin đồn, pha trộn giữa sự thật và hư cấu một cách nhuần nhuyễn. Anh toát lên vẻ người đàn ông si tình, vậy mà gần đây chẳng ai nhớ anh đã đóng phim gì. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô đã xây dựng hình tượng nữ chính mạnh mẽ, tạo dựng chỗ đứng cho mình trong làng giải trí hàng đầu, thực sự đánh bại mọi đối thủ. Đứa trẻ ư? Tất nhiên, điều mọi người quan tâm nhất ở cô là đứa trẻ. Suy cho cùng, cô có một đứa con nhỏ ở giữa, ai có thể nói tình mẫu tử lại kém hơn tình phụ tử. Con trai cô sống với mẹ, và Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ ngại ngùng khi ở bên con, được khen ngợi là một người mẹ tốt. Cô cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống gia đình, sức mạnh của cô là không thể phủ nhận. Một số cư dân mạng tin rằng trẻ em tự nhiên mong muốn một gia đình trọn vẹn, nhưng không có sự lựa chọn nào là hoàn hảo. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang sống một cuộc sống sáng suốt, chăm sóc thế giới nhỏ bé của riêng mình và tạo cho con một không gian rộng lớn hơn bên trong. Có lẽ điều này ấm áp hơn bất kỳ sự hoàn hảo giả tạo nào. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh đang sống cuộc đời của riêng mình với tư cách là nữ chính, trong khi Phùng Thiệu Phong trở thành nhân vật vô hình trong làng giải trí, bị bủa vây bởi những bê bối, một sự đảo ngược thực sự ngoạn mục. Về mặt quan hệ công chúng, hình ảnh tự lập của Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút vô số người hâm mộ. Hình ảnh sự nghiệp độc lập của cô gây ấn tượng sâu sắc với cư dân mạng. Ngược lại, hình ảnh công chúng của Phùng Thiệu Phong ngày càng lạc lõng, ngay cả khi anh diễn xuất, dường như cũng chẳng ai quan tâm. Một sự tương phản rõ rệt so với sự nổi tiếng trước đây của anh. Nhìn vào sự tương phản rõ rệt này, cư dân mạng không khỏi thở dài, cuộc đời xoay vần, khó mà nói ai thắng ai thua. Câu hỏi lớn nhất của cư dân mạng là tại sao một người phụ nữ tự thân mạnh mẽ lại bị so sánh với một người đàn ông sống dựa vào nguồn lực gia đình, và thậm chí có thể không có. Bạn có thể nói Triệu Lệ Dĩnh tính toán nguồn lực, nhưng suy đoán như vậy có lẽ chỉ là do mọi người quá nhạy cảm với thực tế. Sự so sánh trong các mối quan hệ xuất phát từ bản năng an toàn, những mối quan hệ không cân bằng cuối cùng rồi cũng sẽ kết thúc. Thay vì áp đặt một thuyết âm mưu lên mọi cảm xúc, hãy học cách tôn trọng cách trưởng thành của nhau. Thật ra, việc cuộc hôn nhân kết thúc và mỗi người đều đang sống cuộc sống tuyệt vời của riêng mình cũng là một điều tốt. Triệu Lệ Dĩnh đã sống cuộc đời của riêng mình, và Phùng Thiệu Phong vẫn còn rất nhiều cơ hội để trở lại. Cuối cùng, không ai nợ ai điều gì, và không ai cần phải chịu đựng vì ai cả. Quan trọng nhất, đứa trẻ có thể lớn lên trong môi trường yêu thương và tự do. Cuộc sống vốn khó lường, tốt nhất là nên chia tay trong hòa bình. Đừng quá bận tâm đến cuộc hội ngộ của người nổi tiếng. Chúng ta nên tôn trọng tất cả những ai sống trọn vẹn cuộc đời mình. Drifting through the city lights, your shadow by my side all night. Every step we take, it's clear